tôi chia sẻ với các bạn một cái máy hàng mini, không biết là phải của hãng Italy không, mà đây là made in Italy. Cái vỏ của nó đây rất là nhỏ, nó bằng cái đồng hồ, nó bằng cái đồng hồ cỡ bằng cái đồng hồ kim này. Đồng hồ kim. Nó có cái thiết kế một cái mạch rất đặc biệt, rất là khác với những cái máy hàng khác, là nó không có một nguồn cấp trước, nguồn riêng. Nó vẫn có một nguồn cấp trước, nhưng mà cái nguồn cấp trước này là nó nuôi cho con IC dao động này. Nuôi cho con IC dao động này. Con IC dao động này nó mới xuất tín hiệu dao động ra con fast driver và một cuộn dây chia xung. Máy này nó chạy 2 IGBT và 2 diode. Thì không có nguồn cấp trước để mà đóng relay hoặc là chạy quạt 24V. Nó vẫn là relay 24V, quạt 24V, nhưng mà nó không có nguồn cấp trước để cấp. Như vậy lúc đầu tiên là nó dao động và nó kích hai con IGBT này chạy với một cái dòng rất là nhỏ, thì nó mới xuất một cái điện áp biến thiên qua cái cuộn dây này. Thì trên cái cuộn dây này nó có quấn, thấy nó có khác lại với những cái máy hàng khác này, nó có quấn hai vòng dây rất là nhỏ đây, hai vòng dây rất là nhỏ, để nó lấy một cái nguồn điện khoảng là 24V, lớn hơn 24V. Nó được lọc hai cái tụ này, tụ bắt song song, nó được lọc vào cái tụ này, rồi nó mới lấy ra một cái điện áp 24V, nó cấp cho cái quạt, cấp cho relay, cấp cho khối đồng hồ. Tại cái đồng hồ này nó chạy nguồn 15V. Tôi thấy nó có khác lại với những cái máy hàng khác, cho nên quyết định để chia sẻ với các bạn. Rất là hay. Thì cái máy này á, là khi kiểm tra thì nó chết hai ổ đèn cảm điện, nó chết hai con diode và hai con IGBT. Tôi đã tháo ra, nó chạy hai IGBT là 40N60. Thì thường những cái máy hàng khác mình rút IGBT ra, sau đó mình cắm điện, thì nếu như mạch mà không bị chập thì nó đóng relay, đồng thời quạt 24V nó chạy. Thì bắt đầu mình mới kiểm tra xung chữ G của hai con IGBT, coi nó có xung hay không, bằng cách là không có đo máy truyền sóng nhưng mà đo đồng hồ volt. Thì thường là nó 15V AC là cái xung, nhưng mà đặc biệt cái này đo không có đát. Thì mình mới biết á, mình mới dò mạch thì mới biết là cái nguồn cấp trước của nó là nó lấy 300V tại đây, nó mới giảm hai con điện trở này và nó ra tại đây là 8V nó mới cấp cho con IC dao động này. Thì con IC dao động này làm việc kích mở cái cuộn chia xung này, cho hai con IGBT này chạy.
với một cái dòng rất là nhỏ. Thì nhưng mà khi đưa cái máy truyền sóng vô đây thì sóng IGBT đã có. À, như vậy là cái nguồn này nó cấu tạo rất là hay ở chỗ đó. Cho nên khi nó chết IGBT là nó mất hết toàn bộ luôn. Nó có khác là nó có quấn cái cuộn dây chỗ này để lấy nguồn 4V trong cái cuộn này. Để lấy ra. Như vậy á thì khi mạch công suất IGBT được lắp vô và nó hoạt động được thì nguồn 24V nó mới có. Thì nguồn 24V mới có, thì 24V có thì nó mới chạy được quạt và đóng được cái relay. Bây giờ tôi thay IGBT. Bây giờ để đây á, đo cấp điện của nó. Đã tháo IGBT ra rồi, với lại diode, bởi vì diode nó chết, diode nắng nó chết, diode nắng dần hàng nó chết. Bây giờ để than nhân 10 này, than nhân 10 AC này, than nhân 10 AC và gắm điện. Đo thì nó không có, thì mình cứ nghĩ rằng là khối dao động chưa chạy. Khối dao động chưa chạy, nghĩ rằng là khối dao động chưa chạy. Không có này. AC không có, DC. Thường là những cái máy hàng kia nó sẽ ra âm, ra nguồn âm, nhưng mà đây nó cũng không có luôn, do đó sẽ nhưng mà ta kẹp máy truyền sóng vô thì mình thấy được cái xung của nó. Cái xung của nó là có chạy này. Trigger IGBT. Nhưng mà nó có lạ cái là nó có một nửa bên này, nửa này. Thường là còn mấy cái máy kia là nó nằm hết màn hình, đúng không? Xuống vô màn hình nó có một cái tần số là 57 kHz. Đây là chân IGBT thứ nhất. Chân IGBT bên kia nó cũng vậy. Vậy là nó đang xung ra kịch ở IGBT đó, nhưng mà nó ngộ quảng cáo là nó không có nguồn cấp trước để đóng cái relay và cấp cho cái quạt 24V. Tức là hiện bây giờ không có nguồn 24V. Khi nào lắp IGBT vô
thì lúc đó nó mới có nguồn 4V. Nguồn 4V nó được tạo bởi cái cuộn dây này, tạo bởi cuộn dây này. Nhưng mà cái nguồn này á là nó không có regu được, nó không ổn định được, nó sẽ trên 24V. Mình đoán mình biết là trên 24V, bởi vì nó lọc một cái tụ là 50V, tụ là 50V, vậy nó nằm trong cái khoảng cỡ 35 30, khoảng 30V nữa, nằm trong khoảng 30V. Thì sau đó nó mới regu với hai con LM, nó regu với con LM con LM gì mà mình nó hay thường gặp này. LM317. Đây là một con regu LM317 này. Regu này á là nó regu cho cái 24V cái relay và cái quạt, cái relay và quạt, và một con LM317 nữa nó nằm ở dưới đây. Thì con này nó regu là 15V để cho nó cấp cái khối nguồn nó cấp cho cái đồng hồ này, cấp cho cái đồng hồ 15V.